Thank you for those of you who returned and for those who are new, just arrived at our Spirit of Friendship Talk Fest. Trước hết thì chúng tôi xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã trở lại cái chương trình buổi chiều ngày hôm nay sau những cái session vào buổi sáng, cũng như là những bạn vừa mới đến trong cái cơn mưa này. For those of you who are just joining us, the entire day today is in association with the exhibition that is currently on view, Spirit of Friendship. The point of this public program is to discuss the challenges that we face as artists, curators, even perhaps collectors, in navigating experimental art practice in Vietnam. It is hoped that today's discussion opens up those challenges so that we can better understand them. Và đối với cả những bạn mà mới tham gia cùng với chúng tôi buổi chiều nay thì toàn bộ chương trình cả ngày hôm nay Talk Fest này là chương trình Talk Fest liên quan đến phần trưng bày triển lãm mà các bạn đang nhìn thấy ở đây có tên là Tinh thần bằng hữu. Và cái mục đích của cái buổi Talk Fest này là để cho chúng ta có cơ hội cùng thảo luận những thách thức mà nghệ sĩ cũng như là giám tuyển gặp phải trong cái việc là cân đối giữa việc thực hành nghệ thuật cũng như là cái việc mình thử nghiệm trong nghệ thuật. So we have two panels this afternoon. 1 hour for discussion, 30 minutes following for questions and answers. So I hope that you will have some questions for us. Chiều nay chúng mình sẽ có 2 phần trò chuyện với cả các nghệ sĩ cũng như các giám tuyển ở đây, và mỗi phần trò chuyện thì sẽ là 60 phút để các bạn ở đây có thể trình bày ở trên sân khấu, và sau đó là 30 phút đặt câu hỏi từ phía khán giả, và hy vọng là các bạn dưới khán giả sẽ có nhiều câu hỏi lý thú cho các nghệ sĩ và giám tuyển trên này. This particular panel is Can Commercialism Support Experimentation? I won't give bio data on these illustrious figures next to me. Their details are in the program. If you do not have a program, please ask reception because it is all inside the printed text. Phần đầu tiên của buổi chiều thì chúng mình sẽ cùng khám phá về vấn đề là thương mại có thể hỗ trợ được cho việc thử nghiệm trong nghệ thuật hay không. Tôi sẽ không có giới thiệu thêm về 3 vị khách mời ở đây vì là đã có cái phần giới thiệu của họ ở trong cái tờ chương trình rồi. Nếu mà bạn nào ở đây chưa có tờ chương trình thì các bạn có thể liên hệ với cả nhân viên của chúng tôi. On my far right is Tuấn Nguyễn, an artist, co-founder of 2 particular groups, the Propeller Group and an artist collective called San Art. Suzanne Lecht, a gallerist, collector, lover of Vietnamese art. And Phạm, founder of Gallery Quỳnh in Saigon. Và ở đây 3 khách mời của chúng ta, đầu tiên là anh Tuấn, là một nghệ sĩ và cũng là người sáng lập ra hai nhóm thực hành nghệ thuật khác nhau, nhóm nghệ sĩ khác nhau, và trong đó thì là có San Art Collective ở Hà Nội. Thứ hai là cô Suzanne Lecht, là một cái người yêu nghệ thuật ở Việt Nam và cũng là một người làm các cái phòng tranh, cái gallery ở đây. Và cuối cùng ở đây là chị Quỳnh Phạm, là nhà sáng lập ra cái phòng tranh Gallery Quỳnh. How has the market, the global art market, been a positive or negative development in Vietnam? What is the responsibility of the art dealer to the artist when it comes to experimentation within an artist's practice? What are some of the dilemmas dealers face in supporting artists with our lack of infrastructure in Vietnam? Và câu hỏi đầu tiên ở đây chúng ta sẽ cùng khám phá đấy là về vấn đề là thị trường nghệ thuật, đặc biệt là thị trường nghệ thuật trên thế giới, nó ảnh hưởng như thế nào đến việc chúng ta thử nghiệm nghệ thuật ở Việt Nam. Vai trò của những cái người buôn bán tranh, buôn bán nghệ thuật là như thế nào trong cái việc hỗ trợ cho nghệ sĩ thực hành và làm những cái thử nghiệm trong nghệ thuật. The last one is what are some of the dilemmas dealers face in supporting artists? Và có những cái tình huống khó xử nào mà những người buôn bán tranh hay là buôn bán nghệ thuật đó họ gặp phải khi mà hỗ trợ cho nghệ sĩ thực hành và thử nghiệm nghệ thuật. How do we define commercialism? Như vậy thì chúng ta sẽ định nghĩa thế nào gọi là chủ nghĩa thương mại? Can we best describe it as a profit-driven business practice?
Chúng ta có thể coi rằng đấy là một cái cách thực hành kinh doanh mà được khuyến khích hay là được là do lợi nhuận hay không, chỉ là thuần túy là vì lợi nhuận không? How do we define experimentation? Chúng ta định nghĩa như thế nào thì gọi là thử nghiệm trong nghệ thuật? Perhaps it's exploring concept and media beyond what is officially taught and approved. Phải chăng là đấy là chúng ta khám phá ra những cái ý niệm mà nằm bên ngoài những cái gì mà đã được giảng dạy chính thức hay là được công nhận chính thức? Fundamentally, what I hope we unpack this afternoon is a broader understanding of profit. Profit is not only financial, but financial can also be intelligence. And for that, I want to believe the answer to the question, can commercialism support experimentation? Absolutely. Indeed, I believe it must. Và điều cuối cùng mà tôi muốn nói đấy là cái việc là lợi nhuận và thương mại ở trong nghệ thuật thì có thể là thực sự hỗ trợ được cho việc phát triển nghệ thuật và các nghệ sĩ được hay không? Bản thân tôi thì cho rằng là câu trả lời là có và bắt buộc là như vậy. Lợi nhuận có thể là ở khía cạnh tài chính hoặc là ở những cái lợi nhuận khác, và bắt buộc là cái việc thương mại hóa và lợi nhuận sẽ phải phục vụ ngược lại cho nghệ thuật. For those of you that may not be familiar with Vietnam, perhaps we need a brief explanation. The current landscape of commercial galleries in Vietnam predominantly focuses on a tourist market desiring painting and prints of little conceptual or material exploration. Đối với cả những bạn mà chưa có quen thuộc lắm với cả cái bối cảnh nghệ thuật ở Việt Nam thì tôi muốn giới thiệu các bạn một chút là ở Việt Nam từ trước đến nay thì nghệ thuật, cái cách mà chúng ta thương mại nghệ thuật chủ yếu là hướng đến đối tượng khách du lịch. Hướng đến những cái cách thực hành nghệ thuật hay là những cái tác phẩm nghệ thuật nó mang tính thông dụng và được chấp nhận hơn là cái sự thử nghiệm. There are a small handful of commercial galleries, such as Art Vietnam, Gallery Quỳnh, who have given space and opportunity for artists daring to think beyond the training. Có một số lượng rất nhỏ các phòng tranh, các gallery thương mại mà lại hỗ trợ cho các nghệ sĩ thử nghiệm nghệ thuật, như ở đây chúng ta có là Art Việt Nam của chị Suzanne Lecht và Gallery Quỳnh. In general, Vietnamese artists suffer a lack of an education system with little regional or international knowledge and understanding. Their financial support is near null, with a very small collector base, which greatly can diminish their experimentation, their desire to experiment. Nghệ sĩ ở Việt Nam thì có thể thiếu những cái đào tạo chính quy cũng như là hiểu biết được về cái thị trường quốc tế nó như thế nào, và điều đó thì có thể ảnh hưởng rất là xấu đến cái việc mà họ có thể thực hành nghệ thuật và thử nghiệm nghệ thuật được hay không. In observing this landscape, it would appear that the majority of the commercial galleries are not willing, or perhaps without enough experience, to support artists who dare to challenge the meaning and identification of a Vietnamese art. Do you want me to get you a pen and paper? Yeah, sorry, that's just really long. Và dường như là những cái phòng tranh thương mại ở Việt Nam thì bây giờ đang rất là ngần ngại hoặc là không có đủ khả năng để mà hỗ trợ cho những cái thử nghiệm trong nghệ thuật của nghệ sĩ. All right, so to begin, I'm going to ask each of our illustrious guests a question, and I'd like to begin with Suzanne. Và để bắt đầu chương trình thì tôi sẽ có một số câu hỏi dành cho các khách mời của chúng ta ở đây. Đầu tiên là chị Suzanne. As one of the earliest gallerists based in Vietnam to do commercial shows for Vietnamese artists in and outside of Vietnam, beginning in the 1990s, particularly inspired by the artists who sat outside the official framework of what was taught at that time, such as the Gang of Five, of which she's just opened a fabulous show in Hanoi. Do you think the market has had a positive influence on the development of contemporary art in this country? And how do you see Art Vietnam's vision as having changed with this influence over the years? Và câu hỏi của tôi dành cho chị Suzanne. Chị Suzanne thì là một trong những cái người làm phòng tranh đầu tiên ở Việt Nam mà đã mở cửa cho những cái nghệ sĩ có thử nghiệm ở cả trong nước cũng như là quốc tế.
và bắt đầu từ những năm 1990, đặc biệt là với những cái nghệ sĩ mà nằm ngoài ra khỏi những cái khuôn khổ thông thường của việc thực hành nghệ thuật ở Việt Nam vào lúc đó, đặc biệt là nhóm Gang of Five. Thì không biết là chị Suzanne, chị có nghĩ rằng là thị trường nghệ thuật có một cái ảnh hưởng tích cực lên với cả việc phát triển nghệ thuật đương đại ở Việt Nam hay không? Và cái tầm nhìn của art Việt Nam đã thay đổi như thế nào cùng với cả những cái ảnh hưởng này trong những năm vừa qua? Well, that's a big question, and it's a tough one, and something that I kind of grapple with all the time. The commercialism of and the so-called art market, and how it affects Tôi nghĩ rằng how artists work. Đây là một cái câu hỏi rất là khó khăn và là một vấn đề mà bản thân tôi cũng đã phải chật vật cùng với nó trong rất là nhiều năm vừa qua. Về vấn đề là cân đối giữa nghệ thuật và thương mại. I would say from my experience anyway, I came here in 94 and did my first show in 97 in Hong Kong. And in that period of time, from 94 to 97, you know, Vietnam had just opened up. Many people were coming to see the works of the artists. Hard to find, but they were found. And the artists at that time were genuinely doing unique works of art, works that weren't affected by, there wasn't any art market, so to speak. And then as the money started coming in, and then there was a financial crisis in 1998, and then I feel that we really saw the negative impact of what commercialism from the art market can do on the art of Vietnam. Tôi đến Việt Nam đầu tiên là năm 1994 và có cái triển lãm đầu tiên ở Hồng Kông năm 1997. Từ giữa năm 94 đến năm 97 thì tôi đã thấy là có những cái phát triển rất là mạnh mẽ của cái việc là mọi người đi tìm kiếm các nghệ sĩ, các tác phẩm nghệ thuật. Vào thời điểm đó thì rất là khó tìm nhưng mà họ cũng đã vẫn tìm kiếm ra được. Và trong cái lúc mà nó đang phát triển mạnh mẽ như vậy thì đến năm 98 với là những cái khó khăn về kinh tế nó đã ảnh hưởng rất là lớn đến cái sự phát triển nó đang diễn ra ở trong nghệ thuật của Việt Nam. But that said, I mean, after that period of time, and then business flourished again, and artists, you know, many other galleries started to, Gallery Queen, and there were some other really professional galleries showing artists who dared to do work that wasn't commercial work. And I think the future looked quite bright. And certainly all these art fairs and biennials that the artists were being invited to attend had a very positive effect. Artists were really trying to create works that could compete in the international art market, and it was a very exciting time. Và ngay sau đó thì mặc dù là với cả những cái khó khăn kinh tế như vậy thì cái thị trường nghệ thuật ở Việt Nam nó lại khởi sắc trở lại cùng với cả nhiều những cái phòng tranh chuyên nghiệp hơn, và nó là cái cơ sở để cho các cái nghệ sĩ mà không phải là những cái nghệ sĩ thương mại họ có cái đất để mà họ bán được tranh hay là họ phát triển được. Và đồng thời cùng với cả những cái đó thì là những cái triển lãm, những cái triển lãm tranh này hay là những cái liên hoan nghệ thuật, nó cũng là cơ hội để cho các nghệ sĩ phát triển và họ đã có thể là sản xuất ra được những cái sản phẩm nghệ thuật mà có thể cạnh tranh được trên thị trường quốc tế. I think now if we talk about the art market, the art scene now, I personally find it bewildering. And perhaps a little overwhelming at times. I think there's so many art fairs, art markets. There's a biennial that opens every week, it seems. And I think while it gives artists exposure, certainly emerging artists or blue chip artists have a lot to gain from this kind of hyper art market. But for a country like Vietnam, which is largely an emerging art market, I find it makes it very, very difficult because I feel that artists feel that they have to follow trends, or they see what's happening and what artists are getting invited to go outside. So there could be a tendency to mimic that kind. So it's confusing.
Và thậm chí đến mức như là bây giờ thì tôi cảm thấy rằng là thị trường nó phát triển mạnh mẽ quá. Có quá nhiều các phòng tranh, các triển lãm, các cái liên hoan nghệ thuật khác nhau. Và mặc dù là đây là một cái cơ hội để cho các nghệ sĩ được thể hiện, được biết đến nhiều hơn. Và đặc biệt là cái điều này rất là tốt cho những cái nghệ sĩ mới nổi. Tuy nhiên là ở trong một cái thị trường mới nổi như là ở Việt Nam thì đây cũng là một cái thách thức rất là lớn, bởi vì là những cái nghệ sĩ mới thì họ sẽ cảm thấy là họ sẽ phải đi theo những cái trào lưu, những cái phong cách mà nó đã được định hình bởi những nghệ sĩ khác, hoặc là bắt chước lại những cái nghệ sĩ khác, chứ họ không có tạo được cái riêng của mình nữa. But I think as we've all with shows that Tran Leung has curated for museum shows, the Propeller Group being in the Venice Biennale, many artists in the Singapore Biennale, it's raising the exposure of artists, so that's a good thing, of course. So I guess I would have to stand in the it's good and it's not so good. Nhưng tuy nhiên thì tôi cũng nhận thấy rằng là cái công việc các bạn đang làm ở đây, đặc biệt là những cái đồng nghiệp của tôi ở đây, đưa nghệ thuật của Việt Nam đến với công chúng cũng như là quốc tế, đã tăng được cái việc là người ta biết đến các nghệ sĩ và các tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam. Cho nên là tôi nghĩ rằng đây là một cái điều tích cực, và tôi cũng chỉ có là một cái phần lo lắng nhỏ nhỏ thôi. So if this is, when asked how has this changed the way Art Vietnam Gallery works, well, we can no longer afford to attend art fairs. That's one thing, which is unfortunate. But so we've tried, I guess I've tried a different strategy, and that is by working more intimately with collectors, museums. I try to, on an individual artist approach, try to promote artists that way, and not so much cast the wide net. Và đối với cả Art Việt Nam thì chúng tôi bây giờ đã không thể nào mà tham gia những cái hội chợ nghệ thuật được nữa rồi. Và vì thế nên là bây giờ chúng tôi đang thử một cái chiến lược mới. Đấy là chúng tôi sẽ làm việc với cả những cái người thu thập tranh, những cái nhà sưu tầm, cũng như là các bảo tàng nhiều hơn. Và đồng thời bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ với từng cá nhân, các nghệ sĩ, để mà họ có thể có cái cơ hội phát triển nghệ thuật của bản thân mình. Okay, I was just asked to expand a little on really what an art fair is and how that affects the artist and the art market. So, of course, it started at Hong Kong, but Basel, Documenta, Kassel, many, well, not so many, probably 10 really well-known art fairs have existed for some time, and now there's increasingly more. So what they do is you pay for a booth and you present artists. And of course it gives you the ability to expose your artists to a huge, wide range of people from countries all over the world. That of course is a wonderful thing. And in that sense, art fairs are really good. I think it's the downside of it is, as I said before, most of the really good art fairs now have become so expensive, and especially for a country like Vietnam, where to ship the artworks and take the artist, it's a big investment, and it's not so financially feasible because the artists aren't at a really top commercial level yet. So this is a problem. Và như thế thì là các cái hội chợ nghệ thuật nó là những cái gì và tác động của nó lên các nghệ sĩ như thế nào? Thế thì nó bắt đầu giống như là ở Hồng Kông và đã có 10 cái hội chợ nghệ thuật rất là nổi tiếng, và sau đó thì càng ngày càng có nhiều hơn. Chúng tôi thì khi mà đến các cái hội chợ nghệ thuật này sẽ trả tiền để mà lấy được một cái quầy trưng bày ở đó. Và đó là cái quầy mà chúng tôi sẽ giới thiệu các nghệ sĩ đến từ đất nước mình. Và đây sẽ là cái cơ hội rất là tốt để mà các nghệ sĩ và các tác phẩm nghệ thuật của chúng ta được biết đến ở trên với cả một cái khối lượng khán giả vô cùng lớn đến từ các đất nước khác nhau trên toàn thế giới. Ở cái khía cạnh này thì tôi cho rằng là các cái hội chợ nghệ thuật là một cái điểm rất là tích cực, có tác động rất tích cực lên nghệ sĩ.
Nhưng mà bên cạnh đó thì cái mặt tiêu cực của nó, cái khó khăn của nó, đấy là những cái hội chợ nghệ thuật tốt nhất thì đã trở nên rất là đắt đỏ, và các cái nghệ sĩ ở Việt Nam bây giờ thì rất là khó có thể đủ tiền để mà được tham gia. Một phần là vì chúng ta thiếu kinh phí, và phần nữa là các nghệ sĩ của chúng ta thì cái số lượng mà có thể cạnh tranh được trên thị trường quốc tế thì là không nhiều. I think one thing about art fairs also is the application process. It's incredibly competitive. And thinking about the commercial level of an artist, like Suzanne just mentioned, is where sadly I think a lot of Vietnamese practice gets counted out, because they don't have enough experience yet in order to be at that competitive level. But how do we address this? And this is what we want to try and have a further discussion with these lovely people. Và chúng ta cũng biết ở đây là các cái hội chợ nghệ thuật ấy, thì cái quá trình để mà chúng ta có thể được phép tham gia vào hội chợ nghệ thuật đó nó rất là cạnh tranh. Và các nghệ sĩ ở Việt Nam thì thường là không có được xem trọng trong cái quá trình đó, bởi vì là người ta không coi rằng các nghệ sĩ ở Việt Nam chưa có đủ kinh nghiệm và không có cái mức độ thương mại hóa nó bằng với cả nhiều các nghệ sĩ quốc tế. Và vì thế nên là chúng ta sẽ giải quyết vấn đề này như thế nào? So in thinking about how do we discuss a competitive value for our artists in Vietnam, and how do we understand that that's not just about finance, that this is also about their intellectual approach to their practices. So in thinking about responsibilities, this next question for Quỳnh. Can you outline the responsibilities that you take on towards Vietnamese art as a dealer based in Saigon? What has shaped your decisions to represent particular artists over others? Do you consider experimentation a sought-after element on the part of collectors? And how has Gallery Quỳnh vision changed or responded to this over the years? Như vậy thì làm sao để chúng ta có thể giải quyết được cái vấn đề vừa mới nói đến đây? Chúng ta sẽ thảo luận những cái giá trị mà nghệ sĩ mang lại là những cái gì, mà không phải chỉ là vấn đề về tài chính, mà nó cũng còn là về thực hành, về vấn đề kiến thức mà họ mang lại. Như vậy thì tôi sẽ có những cái câu hỏi tiếp theo dành cho Gallery Quỳnh ạ. Thì chị có thể kể ra những cái trách nhiệm mà chị có như là một cái người là một người buôn bán nghệ thuật ở Việt Nam, ở miền Nam Việt Nam, mà đã ảnh hưởng lên những cái quyết định của chị như thế nào để lựa chọn những nghệ sĩ nào mang ra quốc tế. Chị có coi rằng cái việc thực hành và thử nghiệm nghệ thuật là một cái điều cần phải coi trọng đối với cả những cái người nhà sưu tầm nghệ thuật, và cái tầm nhìn của Gallery Quỳnh đã thay đổi như thế nào trong những năm vừa qua? Okay, so the first question. So outlining my responsibilities towards Vietnamese art as a dealer based here in Saigon. So where to begin? I mean, I personally take on a lot of responsibilities because I care very much about the work I do and the artists we work with. We play so many roles, you know, being a gallerist here. Because as you all know, the lack of art infrastructure here impedes the work that we're trying to do. Tôi không biết là phải bắt đầu trả lời những cái câu hỏi này từ đâu, bởi vì là bản thân tôi thì là một cái người rất là yêu nghệ thuật ở Việt Nam, và tôi rất quan tâm đến cái công việc mình làm cũng như là những nghệ sĩ ở đây. Chúng tôi thì có rất là nhiều các cái vai trò khác nhau để mà, như bạn đã nói ở đây, là chúng ta phải làm sao để giải quyết được những cái vấn đề thiếu về cơ sở hạ tầng cho nghệ thuật và văn hóa ở Việt Nam. But I think it's important to highlight the fact that I run Gallery Quỳnh, and Gallery Quỳnh is set up as a commercial entity, but so much of what we do as well is a lot of non-profit work. We're also an educational site. Chúng tôi muốn nhấn mạnh một điều, đấy là Gallery Quỳnh mặc dù là bắt đầu là một cái dự án về thương mại, chúng tôi vẫn là một cái công ty thương mại. Tuy nhiên, chúng tôi có rất là nhiều các cái hoạt động phi lợi nhuận khác cũng như các hoạt động giáo dục cộng đồng. But I would say one of the most important roles that I play is that, you know, as a gallerist, I offer the artists we work with a platform to show their work, and it's not
necessarily commercial work. It's a platform to experiment. Và tôi nghĩ rằng là cái vai trò quan trọng nhất của tôi như là một cái người chủ gallery, đấy là tạo nên một cái sân khấu cho các nghệ sĩ, không phải chỉ là để thử nghiệm và thực hành nghệ thuật của mình và khám phá nghệ thuật, mà còn là để họ có thể đưa nghệ thuật của mình đến với cả công chúng. So artists also look towards me and to galleries in general as a place too where they can also move their work, meaning to sell their work. Và nghệ sĩ khi mà đến với Gallery Quỳnh thì nghĩ rằng Gallery Quỳnh là một nơi có thể bán được các tác phẩm của họ. And the sales, this commercialization, it is important. I mean, commerce is not a dirty word in the art world. Và tôi cho rằng cái việc thương mại hóa là một cái việc tốt, nó không phải là một cái từ xấu, nó là một cái việc rất là quan trọng. I know that every sale that I make for the artists goes back to their production. It shows my strong belief in what they do. Tôi biết là mỗi một tác phẩm tôi bán, mỗi lần tôi bán đấy là kiếm được lợi nhuận cho nghệ sĩ, và cái khoản tiền tôi kiếm được đó sẽ đầu tư ngược lại cho chính cái việc thực hành nghệ thuật của các nghệ sĩ. Và đấy nó thể hiện là cái niềm tin mạnh mẽ của tôi đối với các nghệ sĩ và nghệ thuật như thế nào. So besides being a platform, you know, for their work to highlight their practice and also for sales, we also help them in the development of work depending on where they are in their career. Và bên cạnh việc là Gallery Quỳnh là một cái sân khấu để cho các bạn là nghệ sĩ có thể là trưng bày cũng như là bán được các tác phẩm của mình, thì chúng tôi cũng là một cái nơi để các bạn có thể khám phá và phát triển nghệ thuật của bản thân. So years ago, I think it was in 2009, I believe, we set up an emerging artist program where, and actually it's morphed into other things. It also, in a way, became the nonprofit I set up in 2014 called Saula. But anyway, this emerging artist program, this is when we're working with young artists and identifying artists that we see have potential to challenge their art making. Và năm 2009 thì chúng tôi có khởi động một cái chương trình nghệ thuật dành cho các cái nghệ sĩ mà mới nổi, tên là Sala, và đây là một cái chương trình hoàn toàn phi lợi nhuận. Đây là một cái không gian để cho các cái nghệ sĩ trẻ có thể khám phá và tìm hiểu về nghệ thuật của mình, và để xem là họ đang đứng ở đâu trong cái quá trình phát triển nghệ thuật của bản thân. So when I work with the young artists, it's my responsibility as a gallerist, especially in Vietnam, because we're lacking in a lot of critics and curators in general, that I work with the artists very closely and we develop, we produce an exhibition together. Và bởi vì ở Việt Nam thì chúng ta rất là thiếu giám tuyển cũng như là những cái nhà phê bình nghệ thuật, thì trách nhiệm của tôi là một cái người mà đang làm ở các cái phòng là một phòng tranh, là tôi sẽ cùng với cả các nghệ sĩ để có thể là thay cho cái vai trò của những cái người giám tuyển hay là phê bình nghệ thuật đó, để phê bình chính những cái tác phẩm của họ và phát triển nghệ thuật của họ. But the role we play when we're working with more, you know, established artists, in the sense that these artists perhaps have had training overseas and they're already quite critical with their practice. My role is a little bit, it's obviously lessened. Thế nhưng mà ngoài các cái nghệ sĩ mới nổi, các nghệ sĩ trẻ này, thì chúng tôi cũng làm việc với cả những nghệ sĩ có nhiều kinh nghiệm hơn, có những người thì đã có được cái sự đào tạo ở nước ngoài, và như vậy thì cái trách nhiệm cũng như là vai trò của chúng tôi thì nó sẽ giảm nhỏ, nó sẽ nhỏ hơn. But regardless of whether I'm working with an emerging artist or somebody who's more established, the role I play, I basically, the artists in the gallery, we work together. It's a collaboration. Và cho dù rằng là đây là nghệ sĩ trẻ mới nổi hay là những nghệ sĩ đã có rất là dày dạn kinh nghiệm, thì cái vai trò của chúng tôi cùng với các nghệ sĩ luôn luôn là những người đồng hành, là những người cộng tác cùng với họ, làm cái công việc của họ và phát triển nghệ thuật. And I think also what differentiates us too from a lot of other galleries is that we never dictate to artists. You know, when they want to do something, we believe in it, we're behind them 100%. Và một điểm nữa khiến cho chúng tôi khác biệt với rất nhiều các cái phòng tranh khác, đấy là chúng tôi không có bắt buộc nghệ sĩ là phải sản xuất ra các cái tác phẩm nghệ thuật theo một cái ý tưởng của chúng tôi, mà họ có thể chia sẻ cái ý tưởng của họ với chúng tôi và chúng tôi sẽ ủng hộ họ, đứng sau lưng để mà cổ vũ cho họ 100%. But so basically, I'm sorry, I'm going way long on this first question. So yeah, we basically, I play so many roles. I mean, I can just rattle them off like a laundry list, but I'd rather not. I mean, from
basically, yeah, I'd rather not. It's a long laundry list of things that I do. But my responsibility at the end of the day, I would say the two major roles is giving these artists a platform to experiment. It's not just to show polished work, but it is to experiment. And also to try to find the market. We're not following any trends, but we have to find that market for these artworks. Và mặc dù thì bản thân tôi có rất là nhiều vai trò cũng như các trách nhiệm khác nhau, nên một danh sách rất là dài, tôi không muốn là phải liệt kê hết cho các bạn viết. Thế nhưng mà tôi cho rằng là hai cái vai trò quan trọng nhất mà tôi làm, thứ nhất đấy là tạo nên một cái sân khấu cho các nghệ sĩ để họ có thể thử nghiệm, có cái không gian để họ thử nghiệm. Và thứ hai đấy là giúp họ tìm kiếm cái thị trường để mà họ có thể bán tranh. Mặc dù là không phải là đi tìm kiếm những cái cái cách mà người ta đang làm nghệ thuật ở những cái nơi khác hay bắt chước theo hay như thế nào, nhưng mà vẫn phải có một cái thị trường ở ngoài kia và giúp cho họ tiếp cận được với cả thị trường đó. So I want to address the question about how do I choose the artists we work with? That's a difficult question. Như vậy thì chúng tôi sẽ lựa chọn các cái nghệ sĩ nào để mà hợp tác cùng. Tôi cho rằng đấy là một cái câu hỏi rất là quan trọng. Because there are myriad of factors. A lot. Và tôi cho rằng là có rất là nhiều các cái yếu tố khác nhau dẫn đến cái quyết định này. But at the heart of my choices basically lies in the fact that I believe in the practice of the artist. So it's not something that I can pinpoint. It's not something like, oh, this is a really amazing body of work, but it's through many conversations. Và tôi nghĩ rằng là điều cuối cùng đối với bản thân tôi, cái quan trọng là tôi có niềm tin với cả nghệ thuật của nghệ sĩ đó. Nó không phải chỉ là dựa trên cái portfolio của họ có những cái tác phẩm nào, bao nhiêu tác phẩm, mà dựa trên rất là nhiều những cái cuộc trò chuyện giữa tôi với cả nghệ sĩ và khiến cho mình có niềm tin vào cái tầm nhìn và nghệ thuật của họ. And I need to recognize a certain sincerity behind what they do. Và tôi cần phải nhận ra một cái sự chân thành trong cái cách thực hành nghệ thuật của nghệ sĩ. I like to understand the reasons why they're making art. What does it mean to be an artist to them? Why do they create? There's so many questions that I like to ask them. And again, it's not just 1, 2, 3, 20 conversations. It's a long process of getting to know who the artists are as people. Và điều tôi muốn biết đấy là họ là ai, họ là một cái người nghệ sĩ như thế nào và tại sao, cái điều gì thúc đẩy họ thực hành nghệ thuật, làm nghệ thuật. Nó không phải chỉ là 1, 2 hay là 20 cái cuộc trò chuyện đơn lẻ, nó là cả một cái quá trình tìm hiểu con người nghệ sĩ cũng như là nghệ thuật của họ. But so obviously I do identify artists who I see have potential to develop. Và tất nhiên là tôi cũng xác định là những nghệ sĩ nào có tiềm năng có thể phát triển được. And this potential, I mean, I don't know if I call it ambition or drive, but it's something that, it's this burning desire to create, to make things, to communicate, to tell a story. And if I can recognize that in an artist, then I get excited about it. Điều tôi tìm kiếm, tôi không biết có nên gọi là một cái tham vọng hay không, nhưng mà điều tôi muốn thấy đấy là có một cái sự đam mê cháy bỏng ở trong người nghệ sĩ đó để mà họ buộc phải làm ra các tác phẩm nghệ thuật. Tôi muốn nhìn thấy cái điều đó ở trong các cái nghệ sĩ mà mình làm việc cùng. And being an artist too is you have to remember that being an artist, it's a profession. It is a genuine profession. So that it's a profession that requires dedication, commitment, belief, passion. Là một cái người nghệ sĩ thì đấy là một cái công việc, thật sự nó là một nghề nghiệp, cho nên nó đòi hỏi sự đầu tư, sự cống hiến, đam mê rất là lâu dài của nghệ sĩ. So maybe the artists I identify, they might not have the discipline yet, but I see that they've got that desire. Và có thể là nghệ sĩ thì cái khả năng của họ có thể chưa chín, nhưng mà điều tôi muốn thấy đấy là họ có khát vọng thực hiện nghệ thuật. And I think it's important for artists actually to work with galleries, to find a gallery that's a good fit for him or her. And so basically that gallery, you want to build a long-term relationship with them. Và tôi nghĩ rằng bản thân nghệ sĩ thì một cái việc rất quan trọng họ cần phải làm đấy là xây dựng mối quan hệ của họ với phòng tranh, tìm ra những cái phòng tranh phù hợp với cả bản thân mình và xây dựng cái mối quan hệ đó. And it's a relationship that requires mutual respect and understanding about each other's roles. Và mối quan hệ đó thì đòi hỏi là phải có sự tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau, thấu hiểu cái vai trò của nhau giữa nghệ sĩ và phòng tranh. But I think this leads into another question Zoe will ask us later about some challenges that we face with the lack of cultural infrastructure, and it's about artists' lack of understanding about what we do.
what roles we serve. Và nó sẽ dẫn đến một cái câu hỏi tiếp theo là về vấn đề tại sao nghệ sĩ lại không hiểu cái vai trò của phòng tranh là gì, phòng tranh có những cái trách nhiệm gì đối với cả cái việc phát triển cái cơ sở hạ tầng cho văn hóa và nghệ thuật. Okay, sorry. So the last question is, how has my vision changed? Where is that? Right, with the market responded over the years. So, you know, you guys will laugh at this when I tell you that in December 2003, I founded my gallery. You know, it was a dream. I found it. I had $20,000 US to set up a business with that little amount of money. It's ridiculous, but we've managed to survive. And actually, in 14 years, you see, we've changed. Our vision hasn't changed. Sorry. Go. Câu hỏi cuối cùng đấy là về cái tầm nhìn của Gallery Quỳnh đã thay đổi như thế nào trước cái thị trường nghệ thuật ở Việt Nam thay đổi trong những năm vừa qua. Thế thì tôi có một cái câu chuyện nhỏ để muốn chia sẻ với các bạn và sợ là các bạn sẽ cười vào tôi mất, tại vì là năm 2003, tháng 12 năm 2003, tôi đã thành lập Gallery Quỳnh với chỉ có $20.000 Mỹ trong tay. Không có ai bắt đầu một cái doanh nghiệp với cả một cái số vốn ít ỏi như vậy cả. Thế nhưng mà với cả cái số vốn đó và sau 14 năm phát triển thì Gallery Quỳnh đã phát triển rất là vượt bậc. Thế nhưng mà tầm nhìn của chúng tôi thì vẫn giữ nguyên như vậy. So our vision hasn't changed. We don't follow market trends either. What's changed though is the scope of work, because as you can see, starting a gallery with $20,000 when my colleagues start theirs with at least $1 million, you know, we had very limited resources. So over 14 years we've grown. And now we have many more resources, in fact. So our scope of work has changed tremendously. Thế thì sau 14 năm thì tầm nhìn của Gallery Quỳnh vẫn giữ nguyên, chúng tôi hoàn toàn không hề thay đổi nó. Tuy nhiên là cái mà đã thay đổi đấy chính là cái tầm của cái công việc của chúng tôi. Chúng tôi đã làm được nhiều hơn, rất là nhiều, cái khối lượng công việc nhiều hơn 14 năm trước rất là nhiều. Yeah, so basically, if there's anything we can keep talking later. Okay. There's a little more, but you want to say more? No, it's okay. Okay. So, Suzanne brought up the environment of a global art market happening outside Vietnam, the art fairs, the biennials, and the circulation and competitiveness that's occurring beyond what we feel and see in Vietnam. Then we've had Quỳnh talk about the challenges and what she looks for as a gallerist in Saigon and what motivated those developments. Now I'd like to flip the coin to the artist. Và vừa rồi thì chị Suzanne đã nói về vấn đề thị trường nghệ thuật quốc tế nói chung, nằm ngoài những cái gì mà chúng ta nhìn thấy ở đây ở Việt Nam. Và sau đó thì chị Quỳnh đã chia sẻ những cái thách thức, khó khăn cũng như là những cái gì mà phòng tranh tìm kiếm và những cái gì thúc đẩy sự phát triển của họ. Tiếp theo thì tôi muốn lật ngược lại về góc nhìn của chính các nghệ sĩ. So Tuấn, you're based in Saigon, but you have gallery representation in New York and Mexico City. What do you look for in a relationship with a gallerist? As you are working in Vietnam with quite a heavy exhibition schedule overseas, how has this journey of being represented by foreign galleries assisted or hindered your ability to work locally within Vietnam? And then finally, have commercial reasons been your main motivation for choosing which gallerist to work with? Very hard questions. Tôi có 4 câu hỏi cho anh Tuấn ạ. Anh thì là một cái nghệ sĩ ở Việt Nam, thế nhưng mà anh thì là đã có triển lãm ở rất nhiều nơi trên thế giới, bao gồm cả New York và Mexico City. Thế thì 4 câu hỏi dành cho anh. Thứ nhất là anh tìm kiếm gì ở khi mà anh hợp tác với cả các cái gallery ở Việt Nam. Thứ hai là cái quá trình để mà anh được triển lãm trưng bày ở trên quốc tế đó đã diễn ra như thế nào. Thứ ba là những cái thách thức gì mà anh đã gặp phải khi mà làm việc ở địa phương ở đây. Và cuối cùng là vấn đề thương mại có phải là những cái động lực chính cho anh để mà chọn xem là mình sẽ hợp tác cùng với cả gallery nào hay không? I think first of all, I want to
commend Suzanne and Quỳnh for doing what they do here in Vietnam. I know it's a very difficult task to run a commercial space in this context. So first off, commending Suzanne and Quỳnh. Trước khi bắt đầu thì tôi muốn là có cái lời cảm ơn và ngợi khen rất là chân thành đến với cả chị Suzanne cũng như là chị Quỳnh ở đây, bởi vì tôi biết rằng là các chị đang làm cái công việc vô cùng quan trọng. Đấy là thương mại hóa, làm cái vấn đề thương mại ở trong cái môi trường nghệ thuật ở Việt Nam, và tôi biết là đây là một cái lĩnh vực vô cùng là thách thức. But what I really want to do is kind of expand it out a little bit broader before we kind of talk about the commercial relationship between the gallerist and the artist. Because the art world is an ecology, right? There's the artists, there's the institution, there's the university, the educational aspect of it, the academia is what we call it. There is the writing, the criticality that happens from the curators and the cultural kind of writers, thinkers. There's the commercial gallery, there's the institutions, and then there's the artists, right? And the main kind of thread that kind of connects all of these things together are the relationships between people. Trước khi mà chúng ta nói đến cái vấn đề cái mối quan hệ giữa nghệ sĩ và các cái phòng tranh hay là về vấn đề thương mại, tôi muốn mở rộng cái này ra một chút. Khi mà chúng ta nói đến thế giới nghệ thuật là chúng ta đang nói đến những cái mối quan hệ giữa nghệ sĩ, các cái thể chế cũng như là vấn đề giáo dục, các cái vấn đề về phê bình cũng như là về thương mại, và cái mà kết nối tất cả những cái đối tượng đó với nhau, đấy là cái mối quan hệ giữa con người và con người ở trong thế giới nghệ thuật. And I think the relationship between the gallerist and the artist has to be, it's always going to be fraught with challenges and kind of conflicts. It's kind of like a marriage. For lack of a better word, it's a marriage, and ideally in the best kind of relationships, it lasts a very long time and you both benefit from it. Most often cases, your artist, a lot of the artists that I've known and worked with, they kind of work with the gallery and then they move, and then they leave the gallery and they end up working with another gallery until they find that fit. And sometimes a lot of artists never find that fit. Cái mối quan hệ giữa những cái phòng tranh cũng như là nghệ sĩ cùng với cả nghệ sĩ, nó giống như là một cái cuộc hôn nhân. Tôi không nghĩ ra cái từ nào khác để mà diễn tả được cái mối quan hệ này. Có nghĩa là nó sẽ luôn luôn có rất là nhiều những cái thách thức liên tục xảy ra, và để cho cả hai có thể là cùng có thể có lợi được từ mối quan hệ đó. Tôi trong những cái đồng nghiệp của tôi thì tôi thấy có rất là nhiều người đã hợp tác với hết phòng tranh này đến phòng tranh khác cho đến khi mà tìm được một cái phòng tranh thật sự phù hợp với mình. Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng có những nghệ sĩ mà đã không bao giờ tìm kiếm được những cái phòng tranh mà thật sự phù hợp với công việc của họ. And I think my situation is going to be a little bit different than a lot of the artists here. I come from a different position, I come from a different background, I come from a different set of privileges. But I think what I would advise and what I would share is that when you start working with the gallery, they have to be able to listen, and they have to be able to kind of figure out, along with you, how to contextualize your work. Most oftentimes, artists don't know how to contextualize their work by themselves. And I think, the closest kind of relationship in this bigger ecology is with your gallerists. And that's the most kind of direct, most accessible relationship that you can have into that ecology of the art world. Cá nhân tôi thì có lẽ là ở một cái tình huống bối cảnh rất là khác với cả nhiều nghệ sĩ khác ở đây. Tôi có nhiều đặc quyền có thể không giống với cả các nghệ sĩ Việt Nam khác. Tuy nhiên thì tôi có một cái lời khuyên nho nhỏ. Đấy là khi mà hợp tác với cả các phòng tranh, thế thì là các phòng tranh cần phải nỗ lực lắng nghe và cùng với cả nghệ sĩ tìm ra những cái cách để có thể bối cảnh hóa cái tác phẩm của họ. So after I graduated from art school, I never thought that I would work with a commercial gallery. That was my kind of my point of view stepping out of the art school kind of realm and out of the shelter of art school.
Khi mà tôi tốt nghiệp trường nghệ thuật thì là lúc đấy tôi nghĩ là tôi sẽ không bao giờ làm việc cùng với cả các cái phòng tranh thương mại. Tôi cho rằng là đấy là cái nguyên tắc của tôi vào cái thời điểm mà tôi mới tốt nghiệp. But of course, you know, that's not realistic, and I was young and kind of stupid and idealistic. Nhưng tất nhiên là cái điều đấy thì hoàn toàn là không có thực tế tí nào. Lúc đấy thì tôi còn rất là trẻ và tôi nghĩ rằng lúc đấy mình còn rất là dốt nát ngốc nghếch, cho nên là mình mới có lựa chọn như vậy. Because once you've committed to a lifelong practice of art making, you have to realize that you're part of an ecology. You're dependent upon people to help you sustain your practice. Bởi vì là khi mà mình đã muốn cống hiến và cam kết cả đời mình cho cái việc thực hành nghệ thuật và sản xuất nghệ thuật, thì điều đấy có nghĩa là mình cũng đang cam kết với cả một cái hệ thống, tức là rất là nhiều những cái con người khác nhau và những cái thể chế khác nhau ở trong cái thế giới nghệ thuật này. So it wasn't until very recently, maybe in the last 5 years, that I started to really understand the role of the commercial gallery and how kind of crucial the commercial gallery plays in the sustaining of an artistic practice for long term. Và phải đến 5 năm gần đây thì tôi mới bắt đầu tôi mới thật sự thấu hiểu cái vai trò của các phòng tranh thương mại nó là như thế nào trong cái việc duy trì nghệ thuật và phát triển nghệ thuật. I think in Vietnam, what's critical is we don't have enough gallerists to cater for the number of artists who want and need them. And if I look at the exhibition that we're sitting inside and the development of the artists within it, rather than it being perhaps gallerists that have assisted a commercial value, it's lecturers in universities or collectors. Well, Có nghĩa một cái vấn đề ở Việt Nam đấy là chúng ta không có đủ các cái phòng tranh để mà hỗ trợ cho cái số lượng vô cùng nhiều những cái nghệ sĩ đang cần cái sự giúp đỡ của họ. Và ở đây chúng ta nhìn thấy có một cái triển lãm ở ngay trong căn phòng này, và các triển lãm thì thường lại không phải là được thúc đẩy bởi những cái người chủ phòng tranh, mà lại là từ các cái giảng viên đại học hay là những người sưu tầm tranh. I think after you pose that question, we have to step back a little bit and say that maybe there's not enough collectors to warrant or kind of to help a commercial gallery entity sustain itself, correct? No? Yes. And this is a question for Suzanne and Quỳnh. Ngược lại thì tôi cũng nghĩ rằng là có khi là không có đủ cái số lượng người sưu tập tranh, số người mua tranh để mà hỗ trợ cho các cái phòng tranh có thể duy trì được hoạt động của mình. I think that, I mean, certainly there's not enough collectors. I think Queen would agree with me. Certainly not enough local base collectors, and that's what you really need for a country to develop. You know, we have to have museums and educational programs, and we need more galleries. There's many artists, like Zoe says, that, you know, if you only have 2 or 3 really professional galleries, that's not enough. Và tôi hoàn toàn đồng ý với cả anh Tuấn ở đây, đấy là chúng ta không có đủ số người sưu tập tranh. Và để cái này nó có thể cải thiện được thì cũng phải đòi hỏi cái sự phát triển của đất nước nữa, cũng như là tăng cái số lượng phòng tranh hay là những cái triển lãm, những cái bảo tàng nghệ thuật. What I've noticed happens as a consequence of that is Vietnamese artists take it as a part of their own initiative to be global participants in the art world on their own. And to that I commend the number of Vietnamese artists I know who will develop as much as they can direct relationships with collectors, museums and curators who do visit Vietnam. Đứng trước cái vấn đề này thì chúng ta lại thấy một cái, đấy là chính các nghệ sĩ Việt Nam lại là những người có cái nỗ lực tự thân mình liên hệ và kết nối với cả thị trường và thế giới nghệ thuật ở trên toàn cầu, và họ kết nối với cả những cái người làm nghệ thuật ở trên thế giới đi đến Việt Nam, hay là kết nối với những cái người làm nghệ thuật ở ngoài Việt Nam. But I think we need to go back to this question of a lack of a collector base. We need to go back to the question of whose responsibility is it to increase awareness and the need for artists in our society. And for that, I also have a question for Quỳnh and Suzanne. In your commercial work, we can keep talking about the need to have artists better understand their role, but
To what extent do you consider it your role to educate collectors? Sorry. Và tôi từ đây thì tôi mặc dù là vừa có một cái lời ngợi khen với các nghệ sĩ đã rất là chủ động, thì chúng ta vẫn phải quay ngược lại cái vấn đề là tại sao chúng ta lại thiếu những cái người sưu tầm nghệ thuật, và trách nhiệm là của ai để có thể duy trì được nghệ thuật ở một đất nước. Tôi có một câu hỏi muốn dành cho chị Quỳnh ở đây, đấy là trách nhiệm của các phòng tranh trong cái việc giáo dục cho các cái nhà sưu tầm nghệ thuật ạ. So that's what galleries need to do. I mean, that's a huge part of what we do, is to educate the collectors, the people we meet, even just the audience in general, about the work that we're showing and why it's significant. Tôi nghĩ rằng đây là một cái trách nhiệm rất là lớn của các phòng tranh, của cái việc là nâng cao nhận thức cũng như là giáo dục cho khán giả nói chung và các nhà sưu tập nghệ thuật nói riêng. So, you know, when people come, I don't know if you want to focus on the local, but let's talk about the international collectors that come to Vietnam. And, you know, sometimes we get collectors who just look at art and they instantly, they put it in a kind of, they'll say, like, for example, they'll just say, okay, this artist looks like a very well-known Western artist. Và chúng ta trước khi nói đến những cái nhà sưu tập tranh của Việt Nam thì tôi muốn nói đến những nhà sưu tập tranh quốc tế đến Việt Nam. Rất là nhiều người đến đây và họ nhìn vào một vài bức tranh và họ nói rằng cái tranh này giống với cả một cái nghệ sĩ nổi tiếng nào đó. So it's important to talk to these collectors and give them the context in which the artists are making the work. Như vậy thì tôi nghĩ rằng vai trò của chúng tôi ở đây cũng là nói chuyện với những nhà sưu tập tranh quốc tế này để chia sẻ cho họ biết bối cảnh sản xuất những cái tác phẩm, tạo ra những cái tác phẩm nghệ thuật này là như thế nào. But it's a process. I mean, it's a dialogue, and that this is what's important for galleries as well, is to cultivate long-term relationships with collectors. Và đấy là một cái công việc khác mà chúng tôi làm, là các cái phòng tranh thì cần phải xây dựng và bồi dưỡng cho những cái mối quan hệ lâu dài với các nhà sưu tập tranh và các nhà sưu tập tranh quốc tế. So our goal is we want the collectors, the museum, the curator, who's coming to just really understand the practice of the artist. But it takes time to do that. So it's something that, it's something you work at constantly. Tất nhiên là chúng tôi muốn là khi mà người ta đến xem tranh, những cái nhà sưu tập đến xem tranh thì họ hiểu được cái bối cảnh hay là những cái gì đang diễn ra ở trong cái thế giới nghệ thuật ở đây. Thế nhưng mà cái điều này là một cái điều đòi hỏi rất là nhiều thời gian và cái công sức để mà bền bỉ giáo dục cho cái cộng đồng nói chung. Yes, I completely agree with Queen. And there's just simply not enough hours in the day and enough resources to do all the work that we need to do as gallerists, to contact collectors and inform them about new shows and new work and exciting new artists. And it's really my feeling that the whole art development of Vietnam is never really going to be where it should be until we've got this really strong base of local collectors. The local collectors, wealthy people here in Vietnam buy paintings, but a lot of it, either many of it they're fake copies of masters' paintings, or there's a few collectors that collect these young, really professional works of art, but it's way too small. And I think in addition to our trying to get all these other institutional collectors and institutions, we need a really strong groundswell effort within Vietnam to build the market within Vietnam. That's what China did. They built a huge market for Chinese art. The biggest collectors of Chinese art are Chinese. That needs to happen in Vietnam. Tôi rất là đồng ý với cả chị Quỳnh ở đây, đấy là cái việc thiếu những cái người sưu tập tranh, và tôi muốn nhấn mạnh rằng là ở Việt Nam thì nghệ thuật Việt Nam sẽ không thể phát triển một cách bền vững được nếu như mà thiếu các nhà sưu tập tranh nội địa của chính người Việt Nam. Người Việt Nam có tiền, rất là nhiều người giàu có thì họ cũng có mua tranh, thế nhưng mà rất nhiều cái số lượng tác phẩm nghệ thuật họ mua thì lại là tranh copy, tranh nhái, hay là không phải là những cái tranh của các cái nghệ sĩ mới nổi. Thế nhưng mà cái số lượng người mà đang mua và sưu tập tranh của các nghệ sĩ mới, các nghệ sĩ thử nghiệm quá nhỏ.
có nhưng mà rất là ít, và cho đến khi mà chúng ta có thể phát triển được cái con số đó, cũng như là con số những cái người ở những cái bảo tàng hay là trường đại học, những cái nơi mà họ sẽ sưu tập tranh khối lượng lớn mà của chính nội địa, thì chúng ta sẽ khó lòng phát triển được. Đây là một cái điều mà Trung Quốc đã làm được. Trung Quốc đã xây dựng cả một cái thị trường nghệ thuật trong nội địa của chính mình. Những cái nhà sưu tập nghệ thuật lớn nhất ở Trung Quốc lại chính là người Trung Quốc. In thinking about all of the challenges we're facing and not wanting to just sit here and be negative and say what we don't have all the time, we need to get practical. Thế mặc dù ở đây chúng ta vừa mới nói đến quá nhiều những cái khó khăn khác nhau và những cái thách thức, thế nhưng mà thế thì làm sao để giải quyết được những cái vấn đề này? Thực tế thì mình làm như thế nào? We are sitting inside an exhibition where 22 artist groups recognized something they didn't have. So what did they do? They went out and found it. Ở trong cái triển lãm này chúng ta có thấy là 22 nhóm các nghệ sĩ khác nhau đã không có cái thứ mà họ cần tìm kiếm. Thế thì họ đã làm gì? Họ đã đi ra ngoài kia và họ đã khởi động chính những cái đó. It was a slow groundswell, and if you see the timeline, you will see it started very small and thin, but by today, it's busy. Cái quá trình mà hoạt động và phát triển của họ đã diễn ra lúc đầu nó rất là từ tốn, nó rất là chậm và cần cực kỳ nhiều thời gian, từ cái quy mô vô cùng nhỏ. Thế nhưng mà sau nhiều năm thì các bạn cũng có thể nhìn thấy ở đây là họ đã phát triển đến mức như thế nào, và bây giờ thì các nghệ sĩ đều rất là bận rộn với công việc của mình. So the question that I ask myself is, this groundswell that we have, it's a collective groundswell. We're all doing our own things, but we're all wanting the same things. If there's anything that I think as artists, as gallerists, as curators, as collectors, and it's something that actually Tuấn and I did discuss during the height of San Art Days, is the need for discourse. The need for writing to exist, for people to be able to learn. Và một điểm nữa chúng tôi thấy là để mà có thể xây dựng được cái thế giới nghệ thuật này, và là đó một cái điều mà trăn trở giữa các nghệ sĩ cũng như là nhà giám tuyển, những cái người sưu tập tranh làm nghệ thuật, đấy là cái việc chúng ta cần có nhu cầu rất là lớn cho cái việc là có diễn ngôn, có cái việc trao đổi, viết ra những cái vấn đề liên quan đến nghệ thuật để mọi người có thể nâng cao nhận thức cũng như là được giáo dục thêm về nghệ thuật. So I guess my next question for Tuấn, when it comes to thinking about your relationship to text, your relationship to speaking, as an artist, how important do you think requesting this text and giving the speeches assists your ability to get the exhibitions, have your work sold, and be securing that gallerist relationship? How important do you think it's been? Câu hỏi tiếp theo của tôi muốn dành cho anh Tuấn ạ. Cái mối quan hệ, tôi muốn biết thêm về cái mối quan hệ của anh với cả việc diễn ngôn, với cả cái việc chúng ta viết ra về nghệ thuật của mình hay nói về nghệ thuật của mình, nó quan trọng như thế nào đối với cả cái chuyện mình xây dựng mối quan hệ với các phòng tranh? Yeah, I wish I could say to young artists or even talk back in time to myself when I was a young artist. I'm not young anymore. But I wish I could say that, you know, part of the artistic practice is the public relations, right? It's the words, it's creating the context for yourself, finding your practice and what it really means to you, and then putting it into the context of a bigger kind of ecology, right? A lot of that, for me, it takes up 50%, I might say, like, of my work. Thinking, writing, reading, and going out and doing talks. It's a really, really major kind of important kind of element in an artist practice. Tôi có một lời khuyên với cả các nghệ sĩ trẻ. Bây giờ thì tôi không còn là một nghệ sĩ trẻ nữa, nhưng mà tôi ước rằng là tôi đã được ai đó khuyên tôi điều này khi mà tôi còn mới bắt đầu thực hành nghệ thuật. Đấy là 50% cái khối lượng công việc của một nghệ sĩ chính là cái chuyện quan hệ công chúng. Nó chính là cái việc viết, việc nói, việc đi trình bày, đi nói chuyện về các cái tác phẩm nghệ thuật của mình, để viết về nó, và đấy chính là một cái phần rất là lớn trong chuyện thực hành nghệ thuật của mình. To understand what you're doing and putting words to it. That's a major kind of part in your practice. Một phần lớn của việc thực hành nghệ thuật chính là bản thân mình thấu hiểu nghệ thuật của bản thân mình và viết được nó ra bằng chữ. But this wasn't always the case, was it, Suzanne?
I can imagine that when you first started as a gallerist in Hanoi, it was perhaps not easy to get the artists to talk about the nuts and bolts in their artwork. Có phải là đây từ trước đến nay thì như ngày xưa nó không có giống như thế này phải không hả chị Suzanne? Ngày xưa có lẽ là mười mấy năm trước lúc mà chị bắt đầu làm việc với các nghệ sĩ ở Hà Nội thì rất là khó để mà nhờ được các nghệ sĩ là viết được về tác phẩm của nghệ thuật của mình, phải không ạ? Not easy at all. And I think Tuấn, of course, as he rightly says, you know, he's been really privileged because he's been educated abroad and trained, and you learned how to talk about your work is really hard. And most artists, they don't want to talk about their work. It's like, that's my work. My work talks. And I'm always trying to say, yeah, but you know, your work, they can't hear it. I mean, it's really hard, and it is critical, as Tuấn says, that artists, you have to know how to talk about your art. People need to understand. They have to be educated, and not everybody. I mean, it's hard for all of us to look at a work of art and really understand what the artist is trying to say. And art has more meaning if you understand. So that's a very, very important part of the practice. Tôi hoàn toàn đồng ý là vào cái thời điểm đó thì vô cùng là khó khăn để có thể các nghệ sĩ mời được các nghệ sĩ nói được về các tác phẩm của mình. Anh Tuấn cũng có nói là anh có rất là nhiều những cái đặc quyền khác nhau, như là cái chuyện là mình được đào tạo ở nước ngoài và được đào tạo để viết, để nói về tác phẩm nghệ thuật của mình. Nhưng mà các nghệ sĩ ở Việt Nam lúc đó thì không có như vậy. Lúc mà tôi nói với các nghệ sĩ là phải viết về tác phẩm, thế thì họ nhiều khi họ lại nói rằng là chính tác phẩm của tôi đã tự nói cho nó về nó rồi, tại sao tôi lại cần phải nói gì thêm nữa. Thế lúc đấy tôi mới phải trả lời là tác phẩm thì có thể nói nhưng mà người ta, khán giả không nghe thấy. Và nghệ thuật thì sẽ không thể nào mà đến được với cả khán giả nếu như mà nó không được thấu hiểu. Và cái việc mình viết về tác phẩm nghệ thuật của mình chính là cách để giúp cho khán giả hiểu được cái thực hành nghệ thuật của mình. I have just a really funny anecdote. In 1994, I took a collector with my translator to Hatri Hughes' studio. And this collector's from New York, and he's looking at Hughes, you know, these bucolic kind of the buffaloes and the cows and the country singers. And so he's talking to Hugh, and through the translator, he's saying, well, you know, I'd really like to know about his practice. Is it related to when he was evacuated to the countryside? And are these feelings, is this remorse? Is this melancholy? Is this memory? And, you know, there's many questions. And so the translator turned to Hugh, and she, you know, says, you know, he'd like to know kind of what your feelings are and why did you create this work of art? And Hugh said, it's a cow. Có một cái câu chuyện nhỏ là năm 94 thì tôi có đưa một nhà sưu tập nghệ thuật quốc tế đi thăm một cái nghệ sĩ, và lúc đó thì xem tranh rồi có trâu bò, ruộng vườn vân vân, đồng ruộng này nọ. Thế thì là cái nhà sưu tập này mới đặt câu hỏi cho người nghệ sĩ thông qua cái người phiên dịch ạ, là không biết là cái anh này, cái người nghệ sĩ này vẽ những cái bức tranh này là nói về cái điều gì, có phải là nói về trải nghiệm thời chiến tranh, được đi sơ tán này kia, hay là có cái cảm xúc đau khổ, tức giận, tội lỗi gì đó về cái thời gian đó hay không. Thế thì khi mà cái người phiên dịch hỏi lại cái ba người nghệ sĩ thì người nghệ sĩ bảo là, thì người nghệ sĩ nói với người nghệ sĩ rằng là cái nhà sưu tập tranh này đang muốn tìm hiểu là tại sao là bạn lại vẽ những cái tác phẩm như thế này, đang vẽ về cái gì, về cảm xúc nào. Thế thì cái người nghệ sĩ chỉ trả lời rằng là đây là một con bò. So the translator said, Hugh, hey, this is a big collector. You need money. You need to sell this painting. You've got to tell a bigger story. You've got to tell a story. Lúc đấy tôi mới phải nói với cả bạn nghệ sĩ đấy là không thể nào mà đây là cái người anh cần phải là làm ra tiền, anh cần phải bán được cái tác phẩm của mình cho cái người sưu tập nghệ thuật này. Vì thế nên không thể nào chỉ nói với cả những cái nhà sưu tập đấy là đây là một con bò, mà phải kể một cái câu chuyện lớn hơn thế, phải giải thích nhiều hơn thế về cái tác phẩm của mình cũng như là thực hành nghệ thuật của mình để họ hiểu được. So it's important to tell a story. Như vậy tôi nghĩ rất là quan trọng là nghệ sĩ cần phải biết cách và phải làm được cái việc nói về tác phẩm nghệ thuật của mình. Yeah, I agree 100% with Suzanne where you say it's important to tell a story. But I think at the same time, I mean, again, within the context of Vietnam, there's so many artists of an older generation like Hatri Hugh and others like him who are not taught, they were never taught to articulate
what they're doing, but I'm not saying they're lesser artists. For Tuấn and Andrew, for sure, he's somebody who needs to articulate. He needs to really, because his practice is critical. It's socially engaged, it's politically engaged, and that's the process that you need to do. But not all artists here especially are like you. They don't have your practice. So I think what's lacking though in Vietnam is that we need the critics, we need the curators to help them articulate. Like somebody like you, Zoe, you've helped quite a lot in terms of talking to them to understand what are these stories. So Suzanne, what does that cow mean? Just get them to talk more and more, and they might not be able to articulate as well as Tuấn, but they have the stories. No, but they have stories, they have anecdotes, they have jokes. There's so many things they can tell you, and then you can take all of that and you can articulate what they're trying to say. Và tôi hoàn toàn đồng ý với chị Suzanne là cái việc kể câu chuyện về tác phẩm của mình là một cái cực kỳ quan trọng đối với các nghệ sĩ. Thế nhưng mà ở Việt Nam của chúng ta thì có rất là nhiều những cái thế hệ nghệ sĩ lớn tuổi, những nghệ sĩ ngày xưa họ không được đào tạo để mà nói về tác phẩm của mình, giống như là anh Tuấn ở đây. Anh Tuấn thì có thể là làm nghệ thuật và sau đấy thì là có thể bởi vì là mình tư duy về tác phẩm nghệ thuật của mình, về thực hành nghệ thuật của mình, nên là mình có thể nói về nó, được đào tạo để mình viết về các nghệ thuật của mình. Nhưng mà các nghệ sĩ lớn tuổi ở Việt Nam thì họ không có cái cơ hội đó. Vì thế nên là chúng ta rất là cần nhiều thêm cái vai trò của giám tuyển, của các nhà phê bình nghệ thuật. Đây chính là những cái người mà sẽ nói chuyện với cả nghệ sĩ để đặt câu hỏi với nghệ sĩ và tìm hiểu ra những cái câu chuyện về tác phẩm nghệ thuật của họ là gì. Những cái người nghệ sĩ lớn tuổi này rõ ràng là họ chắc chắn cũng có cái câu chuyện của mình, họ có những cái trò đùa, họ có những cái lịch sử liên quan đến cái tác phẩm mà họ làm, về nghệ thuật mà họ làm. Thế thì vai trò của mình là giám tuyển, là nhà phê bình, là mình tìm ra cái câu chuyện đó là gì và giúp họ kể lại câu chuyện đó. But I also don't want to get across this idea that, you know, artists have to like do the song and dance and like, hey, this is my story, and like, you don't have to do that to sell your work. All you have to do is think about your work, you know, and maybe that comes out in, you know, a story, like a personal story or something else. I'm not saying that artists have to learn how to song and dance, right? But I think it's important for artists now, because we're not in a modern kind of situation anymore. We're in a postmodern situation where, you know, the rigor behind your work has to have context, or else it kind of falls apart. Ý tôi nói không phải là nghệ sĩ thì cần phải học cách để nhảy múa mua vui cho những người khác để người ta viết được về tác phẩm của mình là gì. Điều nghệ sĩ cần làm là suy nghĩ về tác phẩm của mình, để hiểu tác phẩm của mình, hiểu nghệ thuật của mình và viết được nó ra. Và mặc dù như thế thì chúng ta cũng hiểu là chúng ta đang sống không còn là trong một cái bối cảnh hiện đại nữa, mà bây giờ là một xã hội hậu hiện đại. Và nếu như không có bối cảnh, nếu mà người ta không hiểu về bối cảnh của tác phẩm thì người ta cũng sẽ không có hiểu về nghệ thuật của mình. Vì thế nên là mình cần phải suy nghĩ đến cái bối cảnh và thấu hiểu cái bối cảnh đó, trình bày cái bối cảnh đó ra cho khán giả. I think what is interesting about this particular panel is that we, in a way, have three different generations and ways and means of dealing with the art market between all of you. What we cannot deny is that the current system artists want, I think, to participate in is a global one. And that system is moving at a faster pace than what the systems in Vietnam are. And the only thing that we can do as practitioners, as people who care, is to be aware of what these systems are, and as Tuấn just said, understand our relationship to that system. It's only through understanding it that we can position ourselves and therefore remain with some integrity as to why we choose to tell a story or not. Và ở đây chúng ta có 3 cái thế hệ người thực hành nghệ thuật khác nhau ở Việt Nam. Nhưng mà có một cái điều mà cả 3 người ở đây cũng như chúng tôi đều có thể đồng tình với nhau, đấy là cái việc là bây giờ các nghệ sĩ ở Việt Nam thì hướng đến chúng ta chuyện tham gia vào các cái hệ thống nghệ thuật quốc tế trên thế giới. Và có một điều không thể chối cãi, đấy là những cái hệ thống nghệ thuật quốc tế đó họ đang di chuyển, họ vận động, phát triển với cái tốc độ nhanh hơn ở Việt Nam rất là nhiều. Và cái điều duy nhất chúng ta có thể làm đấy là hiểu rõ được là những cái hệ thống đó là gì và làm sao để chúng ta đặt mình được vào trong những cái bối cảnh đó. So now I'd actually like to open it up to you. Does anyone have any questions? Và phần tiếp theo của chương trình thì chúng tôi muốn dành cho chính các bạn để đặt câu hỏi ạ.
both Suzanne and Quỳnh now are operating without a physical space. How is that affecting your planning forward now? Both Sorry. Suzanne and Quỳnh are operating without space. How is that affecting your operations? Và ở đây chúng ta thấy là cả chị Suzanne và chị Quỳnh thì là đều đang không có cái không gian thực tế để mà mình hoạt động. Thế thì không biết là cái việc mà mình thiếu không gian về vật lý đó thì nó ảnh hưởng như thế nào đến cái việc hoạt động của bản thân mình? Well, I mean, both Queen and I've had, similar situations where we keep losing our space. But just as Zoe said, just like all these 22 groups here, you adapt to whatever the current situation is. You find ways to work even if you don't have a space. So like right now we're doing the Gang of Five exhibition at the Vietnam Film Studio in Hanoi. I'm trying to use the time. I have my salon gallery where I mainly just consult with clients and try to work with collectors and institutions. Just tweak my work and do it differently, and then try to work in rental spaces or so I think just adapt to the situation. That's what's required. Cũng như là 22 nhóm nghệ sĩ ở đây được trưng bày ở đây ngày hôm nay thì chúng tôi bây giờ cũng sẽ phải tự biến đổi, thay đổi bản thân mình để phù hợp với cả cái hoàn cảnh hiện tại. Có thể là làm những cái triển lãm trưng bày ở những không gian khác cho những cái không gian trên triển lãm khác, hay là đi tư vấn cho các cái triển lãm khác nhau. Thế nhưng mà cái quan trọng là trước cái bối cảnh khó khăn như bây giờ thì mình cần phải thay đổi chính bản thân mình cho nó phù hợp với cả bối cảnh đó. So as for Gallery Quỳnh, we've been quite busy actually renovating the new gallery space. So we've been quiet in terms of public activities, but at the same time, I'm quite busy because I'm still in constant communication with my collectors and academics and various people who want to know more about the artists we're working with. So I still sell. I mean, I have collectors. I have a new artwork, I write to them, I tell them about it. I mean, so I'm still very active on the sales front and just staying in communication with the network that I built over 14 years. Hiện tại thì bây giờ thì Gallery Quỳnh đang xây dựng lại cái không gian của chúng tôi, thì là chúng tôi không có làm nhiều những cái chương trình dành cho cộng đồng nói chung ở bên ngoài. Thế nhưng mà chúng tôi vẫn có liên hệ thường xuyên với cả những cái người sưu tầm tranh hay là các trường đại học vân vân, và để có thể là liên hệ với họ nói về những cái tác phẩm mà chúng tôi có, những nghệ sĩ của chúng tôi, và tôi vẫn tiếp tục bán tranh. Đấy là cái công việc mà tôi vẫn đang làm. Tôi có một câu hỏi cho Suzanne cho cái show vừa rồi tại Hà Nội, một cái show mà tất cả mọi người ở trong giới nghệ thuật cả nước và quốc tế đều rất là mong chờ, là cái show Gang of Five được diễn ra ở xưởng phim Chuyện Việt Nam. Thì vì cái chủ đề ở trong talk lần này là cái thương mại nghệ thuật thì nó giúp ích gì và cho cái sự thử nghiệm nghệ thuật. Thì khi mà chúng ta vào cái triển lãm đó thì mình nhìn thấy những cái tác phẩm mới của các cái nghệ sĩ của Gang of Five ở trong một cái gọi là một cái sự sắp đặt mà mang tính hoài cổ, gợi nhắc lại những cái thời kỳ mà Gang of Five đã có cái thực hành của họ trong cái thời kỳ mà sôi động nhất. Nhưng mà tôi vẫn rất là thắc mắc trong cái việc là cái mục đích cụ thể của cái triển lãm đó. Suy cho cùng cái triển lãm đó được có một cái mục đích là như một cái sự nhìn lại cái câu chuyện của Gang of Five, vị trí của nó ở trong cái sự phát triển của nghệ thuật Việt Nam, và những cái tác phẩm mới ở đấy thì cái sự hiện diện của nó thì có ý nghĩa như thế nào. Thì tôi nghĩ rằng là cái trường hợp cụ thể của cái triển lãm Gang of Five, tôi nghĩ rằng là nó liên quan đến cái câu hỏi ở trong cái chủ đề talk ở cái bàn tròn lần này. Thì tôi có câu hỏi để cho Suzanne. Câu hỏi cụ thể là cái liên hệ giữa các cái tác phẩm của Gang of Five với của cái triển lãm đấy. So this is a question for Suzanne. This is about your recent Gang of Five exhibition in Hanoi. In the exhibition, there was a lot of new works by the Gang of Five artists, and it was exhibited in a kind of a retro atmosphere, looking back into Gang of Five's most flourishing time. So what was the purpose of that exhibition in the context of the current Vietnamese art?
I wish Tran Lung was here because he was a big part of this. This exhibition really is all about friendship. I mean, the reason I moved to Vietnam was in 1993. I read an article about the Gang of Five, saw their work, and I decided to come here. And I met them, and we were together as friends. We really just helped each other learn about, they helped me learn everything about Vietnam. And of course, I, did my best to sell their work and expose their work abroad. But the current exhibition on the Gang of Five, it was something that we talked about 10 years ago when I turned 60. I just wanted to do something to honor this group of artists that led me into the wonderful world of working with artists in Vietnam. Cái triển lãm này của Gang of Five thì đề tài của nó là về tình bạn. Những năm trước thì lúc mà tôi mới đến Việt Nam thì những cái nghệ sĩ của Gang of Five chính là những cái người đã giúp tôi tìm hiểu thêm về Việt Nam, thấu hiểu thêm về đất nước cũng như là cái tình hình nghệ thuật ở đây. Và tôi đã làm những cái gì có thể để giúp họ có thể bán các tác phẩm của mình ở quốc tế. Thế thì cái triển lãm này nó là đúc kết của một cái ý tưởng xuất phát từ 10 năm trước là tôi muốn giúp họ được trưng bày các tác phẩm của mình cùng với nhau. So we talked about it really casually. I did with Pham Quan Vinh for about, 5 or 6 years. And finally, about 2 years ago, the Gang of Five decided, let's do an exhibition, really to honor our friendship and their place in the history of Vietnam and the opening of Vietnam and opening a new way of working with art. And then it just had many metamorphoses. Yuen Lê Tuấn Yuen became the curator. She worked very closely with Tran Lung. And there was a decision made that the Gang of Five wanted to do new works. So I'd like to turn the microphone. I was just asked why there were new works in the film studio of the Gang of Five. I'm trying to say how that the whole concept of the exhibition kind of evolved over time. And I think Tran Lung would be the best person to answer that. Thế cho đến sau rất là nhiều năm mà 5-6 năm chúng tôi đã bàn luận về cái ý tưởng này, thì đến 2 năm trước thì Gang of Five và tôi đã quyết định là sẽ thực hiện cái triển lãm này. Chủ yếu là lúc đấy thì chúng tôi nghĩ là sẽ làm một cái triển lãm để nói về những cái ảnh hưởng của Gang of Five lên cái thế giới nghệ thuật, cái thị trường nghệ thuật ở Việt Nam, cái bối cảnh nghệ thuật ở Việt Nam. Sau rất là nhiều những cái thay đổi về ý niệm khác nhau thì chúng tôi đến bây giờ thì gần đây thì đã quyết định là sẽ trưng bày cả những tác phẩm mới của các nghệ sĩ này. Tại sao chúng ta lại trưng bày cả những tác phẩm mới đó, và cũng như là để thảo luận về những cái thay đổi của cái triển lãm này sau thời gian, thì tôi muốn mời nghệ sĩ Trần Lương là sẽ làm rõ thêm về cái câu hỏi này ạ. Vâng, trước hết thì cái triển lãm Gang of Five khi mà có ý đồ thì khá nhiều người bạn thì cũng bảo là Gang of Five bày ra làm cái gì nữa, tranh thì thương mại, vẽ đi vẽ lại. Nhiều nghệ sĩ trẻ đương đại bảo là Gang of Five chả là cái đinh gì cả, là vì tranh quá cũ rồi. Còn một số người khác thì không biết Gang of Five là ai, là vì thời gian nó đã quá lâu và chúng tôi trở thành là cái hộp ở trong kho của bảo tàng rồi, nên là cũng không ai cần biết đến nữa. Dạ, và cái lúc mà chúng tôi nói là chúng tôi sẽ làm cái sorry, when we started talking about doing this exhibition, people said that our work was too commercial, and why would people see this commercial work nowadays? And some people said that, oh, your work is too old, it belongs to these old museums, and nobody would look at it. Nhưng tôi chỉ nói rằng là nếu mà các bạn ở vào cái thời điểm những năm 80 khi mà Gang of Five bắt đầu thành lập từ đầu những năm 80, và ở Việt Nam lúc bấy giờ mà nhất ở Hà Nội thì là một cái không có thị trường nghệ thuật, đó là một cái cộng đồng nghệ sĩ rất là lặng lẽ. 95 cho đến 98% sinh viên mỹ thuật ra trường không cầm bút vẽ, ai cũng chỉ nghĩ đến con đường để sang Đông Âu xuất khẩu lao động hoặc làm việc. Một số người thì vượt biển bằng thuyền, một số người thì xin được những cái việc làm thương mại có lương cao. Đấy là cái lối thoát duy nhất để tồn tại ở xã hội lúc bấy giờ.
And when we look back at the 1980s, there was no art market in Vietnam, and the artist community was relatively quiet. Many artists, students, after they graduated from art school, they did not continue to practice art. They only focused on going abroad or finding other employment. Khi mà tôi tốt nghiệp ở trường mỹ thuật Yết Kiêu, là gọi là trường Academy của Hà Nội, là Ecole Beaux-Arts Đông Dương, Ecole Beaux-Arts Hà Nội, thì tôi giật mình khi nhìn lại mình tranh và những cái sản phẩm tôi làm ra nó đậm đặc cái chất Impressionism, cái chất của Pháp, và nó mang đúng cái bản chất của một cái trường thuộc địa. Cái chương trình dạy của nó hoàn toàn chương trình Hàn Lâm, được copy từ Paris. Và tôi không thấy tôi là ai cả. Lúc đó tôi thực sự thất vọng và tôi trở thành một thằng bé con như trước, và tôi nghĩ là hóa ra chúng tôi được đào tạo trong một cái trại gà và chúng tôi rất giống nhau, tranh của chúng tôi rất giống nhau. And when I graduated from the Fine Art Academy in Hanoi, I realized, I looked back at my work, my body of work, and I realized that most of it was just French Impressionism that reflects the colonialist education that we received from the school. And it made me question, who am I? And I was very disappointed. I realized that the graduates from the Fine Art School were all the same. Và đấy là cái lý do đầu tiên mà Gang of Five tụ tập nhau để thành một cái nhóm. Vì lúc đó ai cũng nghĩ đến làm việc khác, nên là chỉ có một số nhỏ những người mà còn mơ ước là cầm bút. Cái ước muốn lúc bấy giờ rất là nhỏ nhoi. Chúng tôi không định làm một cuộc cách mạng nghệ thuật nào cả. Chúng tôi chỉ muốn nuôi cái ngọn lửa yêu nghệ thuật trong cái lúc mà nó tối tăm như vậy thôi. And that's why we gathered the Gang of Five, because there were very few people still continuing practicing art at the time, and we didn't aim to revolutionize the art world in Vietnam. We just wanted to feed and nurture the small fire of desire within ourselves. Có một cái chi tiết rất là buồn cười là khi bọn tôi hô ra cái idea là tụ tập nhau ngồi vẽ và bày tranh hàng tháng thì có 13 người đến cơ. Và đầu tiên Gang of Five là có 13 người chứ không phải là Gang of Five. Nhưng chỉ có 3 tháng sau thôi, biến đi đâu mất, chỉ còn có 5 người, và cuối cùng cả lịch sử chỉ có 5 người làm việc với nhau thôi. And when we first started out with the idea of gathering and creating art and having exhibition, periodical exhibitions, we had we told people about that ideas, but only 13 artists showed up. And then after a really short time, we only had 5 left. The Gang of Five started with 13, but now we only had 5. And tại sao tôi phải nói dài như vậy là vì chính để ngắn gọn để cho quý vị thấy được cái hoàn cảnh lịch sử lúc bấy giờ. Nên nếu làm triển lãm Gang of Five ngày hôm nay, dù chúng tôi vẽ tranh mới có dở đến đâu và chúng tôi treo cùng với nhau, nó đánh nhau, nó lung tung về mỗi người một kiểu, thì nó vẫn là một cái bài học tốt cho thế hệ trẻ nhìn những cái người sống ở trong cái thời tăm tối đó. Chúng tôi còn giữ được ngọn lửa đến ngày hôm nay đã là tốt lắm rồi, còn không cần triển lãm này phải tốt ạ. I had to share with you all that lengthy history because you need to know that. Because we have survived until this day. We have persisted all those years. Even if our works now don't really match up with the contemporary artists anymore, we don't really mind. The effort we put into sustaining the Gang of Five over all those years is what really matters. We can have one more question, and I think Gucci, you have another question? No, không phải là có câu hỏi mà chỉ là nghĩ rằng là câu hỏi có lẽ là tại vì nó hơi chệch ra cái sự anh Lương chắc là không nói rõ cái câu hỏi của mình. Mình nghĩ rằng là tranh tại vì một cái art tour đến nhà Suzanne thì mình mới biết được về những cái tác phẩm của Gang of Five ở thời kỳ đấy, và thực sự là nó rất là đẹp và mình thật sự là rất là xúc động khi mà mình đứng trước những cái bức tranh đấy. Cái câu hỏi của mình nó chỉ tập trung vào cái chủ đề của cái bàn tròn, đó là những cái sự kiện, những cái hoạt động của những gallery thì nó tác động như thế nào đến cái thử nghiệm của nghệ sĩ. Và mình muốn hỏi về, nghĩa là cái câu hỏi là tập trung vào là cái lý do nội dung của cái curation, tại sao lại có tác phẩm mới. Còn dĩ nhiên là cái câu chuyện của Gang of Five là một cái câu chuyện rất là tuyệt vời mà mình nghĩ rằng là tất cả các cái thế hệ nghệ sĩ Việt Nam nếu như có một cái điều kiện và có một cái cơ hội được biết đến thì đều rất là tốt. Mình chỉ muốn hỏi về cái lý do cho cái sự xuất hiện của các tác phẩm mới. Thế thôi, không có gì hơn.
I do want to say that I really love the works that Gang of Five have done in the past to this day. Thanks to Suzanne's art tour, I got to see a lot of them, and I love them. My question was really about why you included new work in that exhibition. How did the process of having events, discussions, these talks influence your process of making new arts? I think for reasons of time, even though I also am very intrigued to the answer as well, but for reasons of time, I'm afraid we're going to have to move on. As a means of concluding this panel, can commercialism support experimentation? I hope that we have presented a case for the affirmative, for saying that commercial galleries exist because, as Quỳnh said, commerce is not a dirty word. Ở đây thì mặc dù là tôi cũng thấy cái câu hỏi của bạn Chi rất là thú vị và tôi cũng rất là muốn nghe cái câu trả lời nó là gì, nhưng mà vì chúng ta sắp hết thời gian rồi nên là tôi muốn tóm tắt lại toàn bộ cái phần này của buổi chiều ngày hôm nay. Ở đây chiều nay chúng ta đã nói chuyện được với cả ba nhà thực hành nghệ thuật ở đây về cái đề tài là việc thương mại hóa nó có giúp ích gì được cho nghệ sĩ thử nghiệm và thực hành nghệ thuật hay không. Thì tôi sẽ kết luận lại bằng chính cái câu nói của chị Quỳnh ở đây, đấy là nghệ thuật, cái việc thương mại hóa không phải là một cái từ xấu, và các cái phòng tranh thương mại nó tồn tại chính là để phục vụ cho nghệ thuật và nghệ sĩ. Just as the previous panel talked about how it's about sharing and learning between curators and artists, I think we could say the same goes for between artists and gallerists. So in a sense, what we have mapped out today is that we need diversity in our ecology. We need to have a continuing set of friendships existing between all of these various players: education, gallerists, artists, the critics, the curators. Chúng ta có thể thấy là cần có một cái nhóm rất là đa dạng, những cái nhà thực hành nghệ thuật khác nhau càng nhiều hơn nữa, và đặc biệt là cái mối liên hệ, mối quan hệ tình bạn giữa họ, giữa những cái người làm giáo dục nghệ thuật, giữa các phòng tranh, những cái người kinh doanh nghệ thuật cũng như là nghệ sĩ và những cái nhà giám tuyển. But I'm sure we're all wondering what the big elephant in the room, what have we not discussed that is actually the most crucial to this scene growing, and that is the question of space, which then follows, who cares about anything that we're doing? Who are we talking to? Who's our audiences? This is our next panel in approximately 10 minutes. Trong khoảng 10 phút nữa thì chúng ta sẽ đến cái phần cuối cùng của ngày hôm nay. Đấy là cái câu chuyện là ai là quan tâm đến những cái vấn đề này, là không gian để mà chúng ta làm nghệ thuật nó là ở đâu. Mời các bạn quay lại sau 10 phút nữa. So thank you Tuấn, Suzanne, Quỳnh for answering all our questions. Chúng tôi muốn cảm ơn đến cả chị Suzanne, chị Quỳnh và anh Tuấn ở đây đã tham gia vào cái phần đầu của buổi chiều ngày hôm nay và trả lời tất cả các câu hỏi của các bạn cũng như chúng tôi.